Vâng, xin chào toàn thể anh em đam mê audio cũng như là anh em đam mê dòng loa Tai-Loi trên toàn quốc. Hôm nay em xin trân trọng giới thiệu đến toàn thể quý vị một cặp Canterbury 12 của hãng loa Tai-Loi đến từ Anh Quốc. Vâng, thưa quý vị, cặp Canterbury 12 này thì với cái thiết kế hình thức rất là đẹp và được sở hữu một chiếc bát đồng trục 500 Aneco quý hiếm với bát đồng trục 12 inch. Mình hay gọi là bát 30 ạ. Vâng, và với cái kích thước thùng thì cũng rất là dễ kê bày, với cái chiều cao là 90 cm và chiều rộng 60 cm và chiều sâu vào 43 cm, để quý vị kê bày nó rất là gọn. Và con này thì đặc biệt là cho ra cái chất âm nó rất là hay. Hàng bên em về trong cái tình trạng rất đẹp. Em sẽ đưa máy lại gần một chút, em quay các góc cạnh để quý vị cùng quan sát. Đã, vâng, đây thưa quý vị, nắp của nó vẫn rất đẹp. Cạnh sườn đẹp, giấy loa rất mới, em quay rõ cái giấy loa. Con này thì cái kèn của nó bên trong vàng ươm đẹp, kèn đây này nó dù là nó có bóng để che cái miệng loa kèn, nhưng mà kèn bên trong vàng rất đẹp. Tổng thể góc cạnh rất đẹp. Vâng, con này thì nó cũng đặc biệt là nó rất là dễ phối ghép. Vâng, và quý vị nào muốn xem thực tế thì mời qua phi thuật audio tại Trường Tín. Vâng, và quý vị nào mà ở xa muốn xem chi tiết thì em sẽ gửi hình qua Zalo. Số điện thoại và Zalo của em là 0943889788. Và em cũng công khai báo giá để quý vị cùng cân nhắc. Cái giá thị trường thì hiện tại con Canterbury 12 này thì em đang bán giá nhỉnh 150 triệu. Và quý vị có nhu cầu thì xin mời liên hệ trực tiếp với kỹ thuật audio qua số 0943889788. Vâng, và thưa quý vị, thì sau đây em sẽ test cặp Canterbury 12 này. Em cho con đĩa E600 của Acoustic thổi và mời quý vị cùng thưởng thức giọng hát của ca sĩ Tuấn Anh. Lệ mãi thương về cố hương xa vời, lệ nhớ mong ai mở trang giấy. Mưa tuôn trong tim suốt năm cánh dài, từng hạt buồn đau tí tách hiên ngoài. Lệ đã âm thầm khóc đêm không nhà, lệ thiếu tơ duyên thành mưa đá. Cô đơn đêm khuya dưới cơn mưa gào, lời hẹn đầu tiên mới như hôm nào. Có giấc mơ về quê cũ, thấy em xa cuộc vui, đèn hát hiu soi dáng gầy cô nữ. Lệ khóc cho đầy nhớ thương, lệ ướt duyên tình vẫn vương, bên ngoài gió mưa sao buồn vắng thương. Buồn chất lên đầy bước chân giang hồ, bờ mắt rêu xanh màu nhung nhớ. Con tim tha hương thiết tha mong chờ, một nhịp cầu duyên nối qua đôi bờ.
Lệ đã âm thầm khóc đêm không nhà, lệ thiếu tơ duyên thành mưa đá. Cô đơn đêm khuya dưới cơn mưa gào, lời hẹn đầu tiên nhớ như hôm nào. Có giấc mơ về quê cũ, thấy em xa cuồng vui, đèn hát hiu soi dáng gầy cô nữ. Lệ khóc cho đầy nhớ thương, lệ ước duyên tình vẫn vương bên ngoài gió mưa sao buồn vắng thương. Buồn chất lên đầy bước chân giang hồ, bờ mắt rêu xanh màu nhung nhớ. Con tim ta hương thiết tha mong chờ một nhịp cầu duyên nơi qua đôi bờ. Có đến con đường đó trao dùm đôi lời rằng phương xa